Mê Tây Du Ký xin kính chào quý vị và các bạn. Tây Du Ký là một bộ phim truyền hình được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Trung Quốc Ngô Thừa Ân, do Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc, CCTV và Cục Đường sắt Trung Quốc phối hợp sản xuất, kể về một nhà sư đời Đường Thái Tông đã cùng với những học trò khác trải qua 81 kiếp nạn và lấy được kinh Phật trở về truyền bá ở quê hương. Phim được thực hiện trong 6 năm, bắt đầu từ năm 1982 và kết thúc vào năm 1988. Năm 1986, CCTV đã chính thức công chiếu 11 tập đầu tiên được quay từ trước và lấy năm phát sóng đầu làm năm phát hành gốc. Vì thế, phiên bản này thường có tên là Tây Du Ký 1986. Cũng sau đó, một phần phim tiếp theo của bộ phim gồm 16 tập đã được sản xuất vào năm 1998 và phát hành vào năm 1999. Trong những năm cuối đời, cố đạo diễn Dương Khiết đã hồi tưởng lại quá trình làm nên tác phẩm Tây Du Ký và viết nên cuốn tự truyện Con đường Tây Du Ký 30 năm của tôi và xin hỏi đường ở nơi đâu. Cuốn hồi ký Khiết kể lại mọi quá trình và những câu chuyện ngoài lề của bộ phim. Trong đó, những câu chuyện của cố đạo diễn được công chúng quan tâm nhất đó là cuộc gặp gỡ lần đầu tiên không mấy ấn tượng với hai diễn viên vào vai Na Tra và Dương Tiễn, mà sau này kể lại và cảm thấy xấu hổ. 1. Diễn viên Dương Bân và Na Tra. Dương Bân vốn do chủ nhiệm sản xuất phim của đoàn Tây Du Ký là Ân Tiểu Thường giới thiệu vào đoàn. Trong lần đến Hợp Phì, tỉnh An Huy, gặp nữ diễn viên Dương Tuấn cho vai thôn cô trong tập 3 lần đánh Bạch Cốt Tinh, Ân Tiểu Thường gặp Dương Bân và mời vào đoàn Tây Du Ký. Khi từ An Huy trở lại Bắc Kinh, Tiểu Thường giới thiệu với Dương Khiết: tôi giới thiệu với chị một diễn viên này, diễn khá được, chị xem có được không? Không lâu sau đó, vào một buổi sáng khi Dương Khiết vừa mới ngủ dậy thì có người gõ cửa. Lúc mở cửa, đạo diễn Dương thấy trước mặt là một bé trai có vẻ lem luốc, tay cầm một chiếc túi vải mà Dương Khiết khi đó còn ngỡ là thằng bé bán trứng gà. Chúng tôi không mua trứng, đi chỗ khác bán đi. Vừa nói dứt lời, Dương Khiết liền đóng sầm cửa lại. Cậu bé lại gõ cửa tiếp, nhìn mặt mũi như sắp muốn khóc. Cháu đến để gặp cô, cháu từ An Huy đến. Cậu bé rầu rĩ trình bày với đạo diễn Dương Khiết, khiến bà càng hốt hoảng. Một cậu bé tận An Huy đến đây tìm bà có chuyện gì không biết, là do chủ nhiệm Ân giới thiệu cháu đến đây, Dương Vân nói với vẻ mặt buồn bã. Lúc này Dương Khiết mới sực nhớ ra một diễn viên ở An Huy mà Ân Tiểu Thường từng nói với bà trước đó. Dương Khiết mời cậu bé vào nhà và bắt đầu săm soi khi nhận thấy cậu bé chỉ trạc 16-17 tuổi. Sau khi chuyện trò bà mới biết cậu bé đã 20 tuổi, là diễn viên của đoàn kịch tỉnh An Huy. Tướng mạo thanh tú, lanh lợi và nhỏ nhắn như một cô gái, võ công không phải loại xoàn. Dương Khiết nghĩ ngay đến nhân vật một tra hầu cận bên cạnh Quan Âm Bồ Tát thì không còn gì thích hợp hơn. Hơn nữa, diễn viên phụ trong đoàn chưa ai có dáng người như Dương Bân. Dương Khiết quyết định nhận giữ anh ở lại đoàn. Trong Tây Du Ký, Dương Bân thể hiện khá nhiều vai diễn. Có lần khi quay tập hầu vương hộ Đường Tăng ở thành Tây Lăng, cảnh vua Đường tiễn biệt Đường Tăng, trong khi diễn viên đóng vai cung nữ lại chưa kịp đến. Đang lúc cuống quýt chưa biết tìm ai đóng thế, trong khi đoàn lại không còn ai là nửa giới, Dương Khiết sực nhớ ngay đến Dương Bân, thân hình nhỏ bé, mặt mũi nhỏ nhắn xinh xắn nên sẽ không ai nhận ra là đàn ông. Như vậy là trong tập này Dương Bân vào vai một cung nữ của vua Đường. Tướng mạo dễ thương và có vẻ chúm chím của cung nữ do Dương Bân hóa vai thậm chí còn nổi bật hơn hẳn những diễn viên cùng thể hiện vai cung nữ khi đó. Dương Bân trở thành cung nữ đẹp nhất của đoàn Tây Du Ký. Những vai diễn khác của Dương Bân trong Tây Du Ký như Huệ Ngạn hành giả, đệ tử của Bồ Tát nhận lệnh xuống giúp thu phục Sa Tăng trong tập 8, trên đường 3 lần gặp nạn vai Tam Thái tử con vua Hoa Châu, được Sa Tăng nhận làm đồ đệ và truyền võ nghệ trong tập 23, truyền nghệ Ngọc Hoa Châu. Một đạo sĩ Hoàng Hoa Quán pha chế thuốc độc cho Đa Mục Quái nhằm đầu độc hãm hại thầy trò Đường Tăng trong tập Vào nhằm động bàn tơ. Vai tiểu hòa thượng ở Trường An đi theo vị đại hòa thượng Trương Gia Khánh đóng do Bồ Tát hóa thân đến bán áo cà sa và bảo trượng cho vua Đường và Đường Tăng ở tập 4, giam cầm Ngũ Hành Sơn vai Na Tra, thế vai cho Ngải Kim Mai trong các tập 12, 17 và 22. Một trong 18 La Hán ở Tây Trúc và cả một tên thổ phỉ bị ngộ không đánh tử nạn. 2. Diễn viên Lâm Chí Khiêm, vai Dương Tiễn. Trong số những vai phụ không thể không nhắc đến một nhân vật vô cùng quan trọng của đoàn Tây Du Ký, đó là chỉ đạo võ thuật Lâm Chí Khiêm. Ông tham gia đoàn từ năm 1982. Nhờ có tài năng võ nghệ của Nhị Lang Thần đã tạo ra rất nhiều những thế võ đẹp mắt cho các nhân vật trong Tây Du Ký. Những đường võ mà Lâm Chí Khiêm thể hiện trong phim đều do tự ông sáng tác dựa theo đặc điểm của nhân vật. Từ thế võ khôn ngoan, lanh lợi của Ngộ Không cho đến hài hước và vụng về của Trư Bát Giới hay công chúa Động Bích Ba là Vạn Thánh công chúa, thế võ của nàng phải vừa mềm mại, uyển chuyển với giải lụa rất đặc trưng của Trung Quốc,
đặc biệt là phải dùng kèm với loại vũ khí có tên hải đới. Ngoài vai trò trên, Lâm Chí Khiêm còn được giao đóng vai Nhị Lang Thần, Hỗn Thế Ma Vương, Quảng Mục Thiên Vương và vai một khách quan uống trà trong quán mì nơi Ngộ Không ghé qua trên đường tầm sư học đạo ở tập đầu, sau bị Ngộ Không dọa đã sợ hãi mà bỏ chạy. Đạo diễn Dương Khiết khi khởi quay Tây Du Ký đã gặp Lâm Chí Khiêm ở đoàn ca múa Phúc Kiến trong quá trình bà đi tìm bối cảnh quay cho phim. Sau này nhớ lại, Dương Khiết vẫn còn cảm thấy xấu hổ khi trong lần đến Phúc Kiến đã kiểm tra trình độ võ công của ông. Nói về Lâm Chí Khiêm, một người vô cùng đặc biệt, hào hiệp và nghĩa khí, tướng mạo rất gần gũi và phù hợp với những vai diễn trong những phim võ hiệp cổ trang. Về võ nghệ, ông cũng nhận được lời ngợi khen của đạo diễn Dương Khiết. Ông còn là học trò của võ sư nổi tiếng Vạn Lại Thanh, vốn từng là vệ sĩ của Tưởng Giới Thạch và được họ Tưởng đề tặng 5 chữ thiên hạ vô địch thủ. Trong đoàn Tây Du Ký, những đồng nghiệp nữ ở trong đoàn kịch của ông bị đám lưu manh quấy rối. Vì vậy Lâm Chí Khiêm đã kiêm luôn là vệ sĩ bảo hộ cho nữ giới, một mình chống chọi lại cả đám yêu râu xanh. Trong số bị đánh không ít kẻ đã phải nhập viện khi trúng đòn của ông. Đặc biệt trong đoàn có không ít các diễn viên nữ đã đem lòng thầm yêu trộm nhớ Lâm Chí Khiêm, một anh chàng cao lớn, khôi ngô và rắn rỏi. Một vài cô trong đoàn cũng đánh tiếng muốn kết hôn với Lâm Chí Khiêm nhưng đều không thành. Nhiều cô còn bật đèn xanh ra ám hiệu này nọ, nhưng dường như Lâm Chí Khiêm có chất cách điện và hoàn toàn không hề đả động gì đến họ. Mọi người trong đoàn nhiều lần nửa đùa nửa thật nói với ông rằng, kết hôn thôi, tìm bạn gái đi. Thế nhưng thường Lâm Chí Khiêm không thèm để ý mà chỉ cười khì cho qua chuyện. Có lần Lâm Chí Khiêm hẹn hò với nữ viên Trương Thanh, nữ diễn viên vào vai Vạn Thánh Công Chúa. Sau khi hai người cùng tập võ nghệ với nhau đã nảy sinh tình cảm. Cuối cùng giữa hai người vẫn không đi đến đâu khi ông chọn kết hôn với nhà vô địch điền kinh cự ly chạy 100m nữ là Kha Cẩm Hà năm 1987. Sau hơn 20 năm khi Dương Khiết tái khởi động dựng phần 2 Tây Du Ký, Lâm Chí Khiêm tiếp tục được mời vào làm cố vấn võ thuật cho phim. Câu chuyện hậu trường Tây Du Ký 1986 còn rất nhiều điều rất thú vị chưa được kể. Mê Tây Du Ký cố gắng truyền tải thêm những thông tin mới nhất từ những người trong cuộc. Mong mọi người hãy ủng hộ và hoan hỉ đón nhận để chúng tôi có thêm động lực làm những video tiếp theo. Xin thân ái chào tạm biệt. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to